Ở trong cái video này chúng ta sẽ đi thực hiện à, tính cái bài 11, đấy là sử dụng hàm sum if. Thì ở bài 10 chúng ta thực hiện là bài 10 là count if, bài 11 là sum if. Thì đây chúng ta sẽ có số lần chi và tổng tiền. Thì số lần chi này chúng ta sẽ sử dụng là count if, còn tổng tiền sẽ sử dụng là sum if. Thì chúng ta sẽ đi làm lần lượt. Cái này là chúng ta sử dụng làm count if. Count if này, hoặc bây giờ chọn cái vùng này rồi đấy, nó phẩy ra đây, đóng ngoặc lại, enter. Thì ở đây chúng ta sẽ cố định cái công thức này bằng F4 nhé. Thì chúng ta sẽ copy cái này xuống này. Rồi đấy là của bài hôm trước. Đấy là sử dụng hàm count if để đếm. Chứ ở bài số 11 này chúng ta sẽ thực hiện là luyện tập cái phần count if, sum if. Đây viết câu lệnh sum if này. Sum if hoặc đây là vùng chọn này. Rồi nhấn F4 lại. Đây. Phẩy. Rồi đối chiếu với lỗ F2 này. Phẩy. Chọn vùng dữ liệu. Nhấn F4 để cố định lại. Đóng ngoặc. Có enter. Đấy, cho ta tính được cái số ở đây là 920. Để ta tính xem là 120 với lại 800 thì là 920, đúng rồi. Bây giờ sẽ nhân bản lệnh ra. Đấy, thì là chúng ta tính được. Rồi ta tính ở khoản chi này nhé. Khoản thu thì cũng tương tự thôi. Đây có thể copy cái này luôn sang được này. Ví dụ là copy cái lệnh này. Đấy. Rồi cho viết đi. Lòng hoàng quá nhỉ. Rồi. Hàm count if. Chọn cái vùng này. F4. Phẩy chọn vùng này. Đóng ngoặc vào, enter. Rồi kéo xuống này. Đấy, bây giờ qua tính đến thần sum if. Tổng sẽ bằng là sum if mở ngoặc. Rồi cho chọn cái vùng này, nhấn F4 lại. Rồi đối chiếu với phần F2 này. Phẩy. F2 này không F4 đâu nhá, không phải mong có F4 đâu. Chọn vùng dữ liệu này. Rồi nhấn F4 lại. Đóng ngoặc, có enter. Ui cái số này to thế. Rồi cho ta bỏ đi 3 số 0 nhá. 3 số 0. Số 0 nhìn quá mắt lắm. Rồi. Ở trên này sẽ là 1000, đúng không? 1000. Rồi số tiền là 1000 nha, 80.000 nhỉ. Lương 80.000 hợp lý phết nhỉ. Rồi cho nhân bản này ra, cho cố định lại rồi thì nó chỉ thay đổi cái phần F này thôi. Đấy. Rồi thì là số tiền. Bây giờ chúng ta sẽ có trường hợp giả định thì chúng ta sẽ thêm rất nhiều lần vào đây nữa. Đây là 28, bây giờ chúng ta còn 29, 30, xong là sang tháng 3, tháng 4 nữa. Chúng ta sử dụng thế nào để khi mà chúng ta nhập ở đây, làm thêm ở đây thì nó sẽ ra tổng tiền ở đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ thực hiện ý tưởng là chúng ta sẽ lấy cái vùng dữ liệu này. Đấy, chúng ta sẽ đẩy xuống là 100 đi. Đấy, hoặc là 1000 thì chúng ta tha hồ. Đây bên này cũng thế này. Rồi, và enter. Bây giờ chúng ta chỉ cần copy cái dòng này xuống dưới thôi là nó sẽ tự động tính cho chúng ta.
Cái này chưa copy, cái này chưa nhân bản xuống. Đây, lên rồi. Rồi, bây giờ còn muốn thêm chúng ta sẽ thay đổi cái số đằng sau này thôi. Đấy, sử dụng hàm sum if đơn giản đúng không? Đấy, công thức tổng. Ta áp dụng cái công thức tổng vào. Đây, cái vùng chọn này. Vùng để đối chứng này. Đấy, vùng range này. Đây, vùng người tính tổng này. Sum range này. Đấy, ok chưa? Rồi. Ta sẽ tạm dừng video này ở đây nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở cái video tiếp theo.